Yeah, he is a meditator of the Mughal Vipassana. He has a meditation center in Tongze Township in Myanmar. Tongze Township in Myanmar. Meditation teacher. Okay. And in his preaching, according to the Mughal Sayadaw, if you not meditate, you are doing and just it and doing and meditate. If you not meditate, you may doing and just it things. Comparison with meditations and unusual thing, it is very differently. Okay. Usain said, it's not. He don't want to come back to Myanmar, and he not going back to Myanmar since he take meditation retreat in Hanoi and Ho Chi Minh to Hanoi, from that on Thailand, from Thailand to Singapore, Malaysia, as he hasn't gone back to Myanmar yet. Since the times of Sayadaw, studying retreat in Vietnam. Vietnam, yes. So Usain not come back to Myanmar. Sayadaw is retreat just studying in Vietnam. From Vietnam to Usain Vietnam retreat to Thailand, Thailand to Singapore, Singapore to Malaysia. In Singapore, retreat is in Nibbana. Nibbana is the place of the cemetery. So we all are taken in there for 60. And there is a place, is a cemetery, barrier place. So in this barrier place, we cannot find the body. We just all are ash, becoming ash. Nobody yet. Nobody found yet. So one day we all may become ashes like that. So what is for? We are living for? Why for? We are too much proud. Why we are arguing? According to the Mughal theology, people suffering too much, and some people talking about that nothing. Actually, there is nothing, non-self, no self, selfless. It just the only nama and rupa. In nama and rupa, body and mind. In Singapore, our retreat is in Nibbana. So this place is very expensive to barrier. Like Singapore, in Malaysia, also this place is also a cemetery, it's a barrier place. So we all have to be starting from the retreat is from Nibbana, Singapore Nibbana to ending point is Malaysia Nibbana. For example, when we are coming to Malaysia, when we passing the immigration center, we all have to answer. If the immigration officer asks us, where are you going? We all have to be answered for. We just coming here for just visit. Because we are coming here for too much people. It's a crowd. That's why we answer, we are just coming for visit because of the religion in here.
Hello. Okay, I carry on. If we, according to the Buddha teaching, if we have bad karma, we have to pay back for that. Buddha already Nibbana, and also like Mogo Sayadaw and other great venerable monks, also they are reaching maybe Nibbana. So we practice dana, sila, vipassana, charity, precept, meditation is the best practice for us. Vipassana meditation. Okay? Got it? Um, yes, meditations. We all have to do every day like that. Dana, sila, vipassana meditations. And also, we all every day go out for alms round in Malaysia. Since from Johor to Penang. Penang name is quite good, but this place is cemetery. This is a body hat, also it's a burial place. Sometimes Usain he wants to be dreams about the burial people here. Usain want to dream about the burial that some people are burial places. So he just want to dream in his dream what is coming, but nothing happened yet. Nothing dreamed yet. Dream. He was supposing there's so many burial places. Just want that he want to be dream about that. He want to be dream. Some people may come and give their dreams, and they come. They want to talk something like the dead body. Some dead body come here. Yes, that's why he want to be dream, and he want to see the dead body in the dream. But nothing happened. Yes. Okay. And that's why he thinks that starting and ending place is the cemetery, so nothing special yet. So this is, he want to remind us, it is everybody have to be mindful. And if we are mindful and if we are forgetting, if we are unforgetting, we can reach the Nibbana. So forgetting person is just like the burial places, just like the place is burial, like the cemetery. The person who is mindful, never forgetting, who can reach to the Nirvana easily. So while you are alive, you have to be observe your mind. That is Buddha teaching. So if we all are careless, we may wear round, just like that, we may wear the round slippers or shoe. If we are careless, we may wear slippers or shoe like that. That's why we have to be mindful. In samsara, life cycle is endless, dying, rebirth, reincarnation, happening again and again. So I would like to say last, he would like to say last, we all have to be mindful in every matter. You all may be mindful, it is a complete. If you are practice meditation well, you can be a Thotapan. Thotapan means first stage of enlightenment. First stage of enlightenment, and after that you can be second stage of enlightenment, third stage of enlightenment. The last you can be reach the Nibbana. Nibbana, yes, yeah. Arahata, Arahata.
So that's why we all have to be known and realize the Four Noble Truths. We all have to know and realize the Four Noble Truths. So he would like to wishing everyone and to be peaceful, and we all have to be mindful. We all may reaching the Nibbana. Okay, that's all. Dạ, con xin chia sẻ lại phần chia sẻ của Thiền sư U Tejaniya. Hôm nay là ngày 29 tháng 6 năm 2025. Thiền sư U Tejaniya là thiền sư dạy về pháp thiền theo truyền thống, pháp thiền tuệ theo truyền thống của Mogok. Theo sự hướng dẫn của thiền sư Mogok, nếu như bạn không hành thiền thì bạn sẽ có thể làm những việc bất thiện. Vì vậy mà chúng ta cần phải thực hành thiền liên tục và minh mật. Và Ngài kể về việc là từ khóa thiền ở Việt Nam thì Ngài chưa có cơ hội quay lại Myanmar. Và từ Việt Nam thì Ngài đã qua Thái Lan, rồi tiếp tục khóa thiền ở Singapore và Mã Lai. Thì khi ở Singapore, chúng ta đã bắt đầu khóa thiền 6 ngày tại Nghĩa Trang Nevada. Ở đó thì chúng ta không thấy thân thể hay thi thể của người mất, mà chỉ có tro cốt, chỉ toàn là tro cốt mà thôi. Thì chúng ta sẽ thấy rằng một ngày nào đó chúng ta cũng sẽ giống như vậy. Vì vậy mà cái gì khiến chúng ta lại tranh cãi, đấu tranh lẫn nhau, gây khổ đau cho chính mình? Thì Ngài Thiền sư Mogok có dạy rằng chẳng có ai cả, không có tôi, chỉ là vô ngã, chỉ là Nama Rupa, là danh và sắc. Ở Singapore, ở Nghĩa Trang Nevada, ngay cả cái chỗ chôn cất thì cũng rất là đắt đỏ. Và ở đây cũng vậy, chúng ta bắt đầu ở một khu nghĩa trang và kết thúc cũng tại một khu nghĩa trang ở Malaysia. Khi chúng ta trả lời hải quan thì chúng ta khi di chuyển giữa các nước, và nếu như cần phải trả lời hải quan thì nếu chúng ta được hỏi đến đây để làm gì thì chúng ta phải nói rằng chúng ta đến để tham quan du lịch, vì đoàn của chúng ta quá đông người và còn có yếu tố tôn giáo. Nhưng thật ra chúng ta đến đây để thực hành theo lời dạy của Đức Phật. Nếu như chúng ta có nghiệp xấu thì chúng ta cần phải trả nghiệp xấu đó. Đức Phật đã nhập Niết Bàn và các vị thiền sư khác như là Ngài Mogok vân vân thì các vị cũng đã đi đến Niết Bàn. Giờ đây chúng ta đang thực hành bố thí, trì giới và hành thiền hàng ngày. Và đó chính là công việc mà chúng ta phải làm liên tục. Từ khi chúng ta bắt đầu hành trình ở Johor Bahru là chúng ta đã đi khất thực hàng ngày và đến tận bây giờ ở Penang. Thì Ngài muốn nhắc nhở chúng ta rằng tất cả chúng ta cần phải chánh niệm. Nếu chúng ta quên mất việc chánh niệm thì chúng ta sẽ không tới được nước bàn. Nhưng nếu chúng ta không quên việc chánh niệm thì rồi chúng ta cũng sẽ đến được Niết Bàn. Ngài đặt ra câu hỏi rằng tại sao chúng ta sống? Chúng ta sống để quán chiếu như những gì Đức Phật đã dạy, để thực hành thiền. Vì nếu như không có chánh niệm thì chúng ta có thể bất cẩn, ví dụ như là có thể đi dép lệch nhau, vân vân. Thì trong vòng luân hồi này, sanh diệt liên tục, cứ lặp đi lặp lại, sanh lên rồi chết đi. Chúng ta cần phải chánh niệm mọi lúc, mọi nơi. Việc thực hành chánh niệm tự bản thân nó đã hoàn hảo. Nếu như chúng ta cứ tiếp tục thực hành thì chúng ta sẽ đến tầng thánh đầu tiên là bậc thánh nhập lưu.
Đó là lý do tại sao mà chúng ta cần phải hiểu và nhận ra được tứ diệu đế, 4 sự thật. Và Thầy mong cho mọi người được bình an và thực tập chánh niệm để có thể được giải thoát Niết Bàn. Sadhu, sadhu, sadhu.萨亚多乌迪斯尼亚，他是一位禅修者，也是一位禅修老师，在缅甸有自己的禅修中心。根据萨亚多，如果我们没有禅修，我们会做很多不对的事情，比起其他禅修确实很不同。萨亚多没有回到去缅甸，他会去，就是他刚刚从越南、汉诺、霍去明，然后就去到泰国，然后马来西亚还有新加坡。在新加坡，他们那个时候在 Nirvana 的文木禅修，然后在那边他们找不到身体，都是骨灰。他就说有一天我们全部都会变成骨灰，那我们为了什么而活着？为什么我们每一天都要吵架或执着于这么多的东西，导致我们有这么多的痛苦？其实这一切都是无我还有无常，我们只有身体和想法。在新加坡，倘若要埋葬也是很贵，所以他们就是那个时候就在坟墓的地区做禅修营，然后在槟城这里也是靠近坟墓的地区做禅修。他们这一次过来，一经过机场入境的时候，官员们就疑问了，因为很多人数，然后他们就回答他们是过来这里禅修的。他说，根据佛陀，如果我们有恶业，我们要还我们的恶障、业障，我们需要学习及每天受五戒、禅修、做善事、内观等。然后他们在这里每一天都有去托钵，从柔佛到槟城，他觉得槟城这里很好。有时候他希望可以梦到这些坟墓的众生，因为或许他们有要求，但是到目前他是没有梦到他们。他说我们时时刻刻应该要警觉，要警惕，要不然我们得不到解脱。所以当我们活着的时候，我们需要做很多的内观、观想我们的念。倘若我们不警觉，我们会做错很多事情。我们的生活都是一个循环，死亡、再生、再轮回。倘若我们好好禅修，我们可以修4种道与果，第1、第2、第3、第4阶段的道与果才能达到圆满。所以我们要时时刻刻记得苦地、极地、灭地、道地，方能得到最后的解脱。Sharing merit. We will share merits and then there will be sharing experience and answering the question again. Buddha Guna Ananda Dhamma Guna Ananda Sangha Guna Ananda Mata Pitu Guna Ananda Asriya Guna Nando Nando Nanda Ngavaru
Yu te miano la so mo yue Shiko karo vai shimpia Nana ngava Kemoji seva ne Ariya turo gao no bonai Chinotuga Pimage miro Kaya gamu Wasi gamu Manogamu logo Dhamma wincha Karovai shimbya Chinotu bonai Pima soga ge di nyagule Chinotu ga Dikan che Quên lo ba gong yi shimbya Tông se te bo Jin le chao gong do Lu nat pian ma tatawa alo Chama java si Chanda java si Piyan khate ki nyi java si So yin khate ki nyi java si Roga khate ki nyi java si Chano tu yi Bwa sasama sa yu Yini te dai ang Pyuge budo Dana kudo Tila kudo Pawena kudo Kamu susurugo Alo Chacha damya Amya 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 Yuro mujava gonglo Ariya turoga Tumya laumya Puta ro mita Piwi ro mya gule Chinotuga Wamya wanta swapye Taru kosuva goi Sadu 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 Kudo amya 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 Yuro mujava gonglo Sadu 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 Kudo amya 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 Yuro mujava gonglo Sadu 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 Kudo amya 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 Yuro mujava gonglo Sadu Sadu Sadu